Chào tất cả các bạn. Hôm nay trong bài tiếp theo của hướng dẫn sử dụng Adobe Premiere Pro CC 2018, mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách tạo hiệu ứng video giật lùi, tua lại cũng như các hiệu ứng âm thanh như mình có thể bóp méo tiếng âm thanh và thay đổi giọng âm thanh ở trong ứng dụng Adobe Premiere. Thì như các bài trước mình đã hướng dẫn các bạn cách để mình có thể làm video quay ngược, rồi mình có thể tua nhanh video, tua chậm video. Thì ở trong bài này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm như vậy với âm thanh, cũng như mình làm thêm hiệu ứng video chuyển động ngược lại. Rồi để làm thì các bạn sẽ tạo các sequence và các bạn tạo các video sắp xếp theo cái nội dung của mình đã làm sẵn, và các bạn sẽ chọn ra những cái video mà mình cần thêm các hiệu ứng như hiệu ứng âm thanh, bóp méo tiếng nói và hiệu ứng giật lùi trong các đoạn video mô tả của mình. Thì đầu tiên để mô tả thì mình sẽ lấy cho các bạn một bài của mình đã từng làm vào trong này. Thì mình sẽ đầu tiên mình sẽ cắt cái đoạn này ra những cái đoạn ngắn thôi để cho các bạn dễ hình dung. Thì mình sẽ cắt đi, mình lấy đoạn ở giữa thế này. Mình sẽ clear cái này đi. Mình clear đi. Sau đấy mình zipper delete. Thì ở đây mình sẽ trong cái này mình sẽ dẫn các bạn chủ yếu vào cái file này mình sẽ dẫn các bạn cách tạo cho cái hiệu ứng âm thanh. Vì ở đây nó sẽ có tiếng nói, các bạn sẽ nghe thử nhé. Mình sẽ play cho các bạn thấy. Tới cả mấy gần chục video hay là rất nhiều video thì các bạn sẽ xử lý thế này, nó sẽ khá rối và nó chồng chéo lên nhau đấy, và nó sẽ tạo cho các bạn sự rối. Ở đây là một cái đoạn mà nếu mà các bạn đã xem cái series về Premiere của mình thì các bạn đã được học từ những cái bài đầu rồi. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để các bạn xử lý cái âm thanh của nó để cho nó hiệu quả. Thì với âm thanh thì mình cũng xử lý giống như mình xử lý ở trong cái video thôi. Nếu bây giờ các bạn mà muốn chuyển giọng cho cái âm thanh của mình thì các bạn sẽ có những cách như sau. Thì đầu tiên mình cứ tách hai file đấy ra cho dễ làm việc bằng cách mình sẽ unlink nó ra. Ở đây mình sẽ có file riêng video và âm thanh riêng, và mình cũng sẽ chọn và mình sẽ cắt luôn cái này nó làm đuôi cho nó dễ. Rồi, ok. Thì ở đây các bạn sẽ thấy này, đầu tiên ở cái đoạn này mình sẽ cho cái tiếng của mình nó, cái âm thanh của mình nó mình sẽ cho cái âm thanh của mình nó bị gọi là nó nhanh đi đây, nó méo giọng nhanh đi, giống như các bạn mà hay nghe như các video mà người ta nói cái giọng nó nhéo nhéo lên đây, thì đấy là hình thức mình tua nhanh âm thanh đi thôi. Thì ở đây mình sẽ chọn vào hiệu ứng, đó là các bạn sẽ chọn vào hiệu ứng speak duration bằng cách các bạn sẽ click chuột vào cái biểu tượng và click chuột phải vào cái hình âm thanh của mình đây, và các bạn chọn speak duration, hoặc các bạn có thể vào clip và sau các bạn chọn speak duration, hoặc là các bạn nhấn phím tắt trên bàn phím là Ctrl R. Thì cái này mình đã từng nói ở trong cái bài về làm đổi của video đấy, tua nhanh video, tua chậm video đấy, thì cũng áp dụng được. Và các bạn nhớ rằng mình có hai trường hợp nhé. Nếu mà các bạn muốn áp dụng cho cả hình ảnh và âm thanh, ví dụ như vừa chuyển động nhanh vừa nói méo giọng thì các bạn sẽ làm. Nhưng có những đoạn video mình chỉ cần làm méo âm thanh thôi, mà mình muốn cái video của mình hình ảnh nó vẫn giữ nguyên đấy, thì lúc đấy các bạn sẽ phải ghi âm thanh riêng và các bạn sẽ làm méo để các bạn có một đoạn âm thanh đấy nó vừa cho một cái đoạn video của mình. Rồi ở đây mình sẽ mô tả thì mình sẽ làm méo cái giọng của thanh nhá. Mình sẽ chọn speak duration. Thì các bạn nhìn này, ở đây thì mình sẽ chọn nó là speak. Ví dụ như mình muốn nó tăng méo giọng đi, nó nói nhanh hơn đấy, thì mình sẽ tăng lên 150% chẳng hạn. Sau mình ok này. Đấy, các bạn thấy rằng cái số lượng giây của mình đang ngắn đấy nhá. Và tiếp theo ở cái đoạn này này, mình lại muốn cho cái âm thanh của mình nó kiểu là nó lại nói dài ra, nó giọng nó bị kéo dài, nó rè ra đó. Nó hai cái giọng khác nhau để cho các bạn dễ hiểu nhá. Mình cũng chọn vào speak duration này. Và lúc nãy là mình 150%, cái này mình chỉ đưa nó xuống khoảng còn 50% thôi. Nghĩa là nó sẽ dài ra gấp đôi đấy, nó giọng nó sẽ bị kéo rè ra đấy. Thì các bạn sẽ tùy thuộc vào cái giọng của mình nhá. Ví dụ như các bạn nghe cái clip ở trên mạng nó nói hay méo đi đấy, thì cái đấy là một là người ta làm nó cái giọng nó nhanh lên, hai là người ta giảm cho cái giọng của mình nó kéo dài, nó ẻ ra để nó tạo cái hiệu ứng như vậy. Thì các bạn sẽ xem nhá, mình sẽ play nhá. Tới cả mấy gần chục video hay là rất nhiều video thì các bạn sẽ xử lý thế này, nó sẽ khá rối và nó chồng chéo lên nhau đấy, và nó sẽ tạo cho các bạn sự rối. Vì vậy đôi khi mình sẽ xử lý một số video cơ bản trên này và mình chỉ việc đưa xuống này, sau đấy mình xử lý chung cho các video này ở dưới timeline này bằng cái bảng bên này thì nó sẽ dễ dàng hơn. Rồi vào vấn đề mình sẽ click lúc này, mình sẽ đưa lên. Đấy, các bạn thấy nhá, cái giọng của mình nó đã bị méo đi và nó nói như giọng trẻ con này, nghĩa là mình đã giảm mình đã tăng tốc của cái âm thanh lên. Ví dụ như mình tăng lên nó lên tận 150%, có nghĩa là nó gần như gấp đôi đấy, gấp 1/3 nữa lên.
thì nó sẽ làm mình méo đi. Và các bạn, nếu các bạn thấy nó méo quá thì các bạn thể tăng giảm bớt cái phần tăng của âm thanh lên, ví dụ 120 hoặc 130% thôi, thì cái giọng nó sẽ đỡ lên. Tính này trước cho Các các bạn bạn nhìn xem này. nhé. Thì đây lập tức mình sẽ có một cái video ở trên Đấy nhá, giờ các bạn nhìn nhá, mình sẽ cho nó lại bình thường này. Mình lại speak duration này, mình chọn 100% này. Xong rồi ok này, đấy âm thanh nó trở lại bình thường, các bạn nghe âm thanh bình thường nhá. Cái này bằng cái bảng bên này thì nó sẽ dễ dàng hơn. Rồi vào vấn đề mình sẽ click đúp này, mình sẽ đưa link này. Đấy, các bạn thấy đấy. Và bây giờ tiếp tục nha, mình sẽ đến cái đoạn này để cho các bạn thấy sự so sánh giữa đoạn âm thanh bình thường và âm thanh mà mình đã kéo nó ẻ giọng ra nhá. Nghĩa là mình làm nó dài cái giọng của nó ra. Các bạn nhìn này. Đã nói ở bài trước này, feed có nghĩa là các bạn có thể xem to nhỏ cái video của bạn để các bạn dễ xử lý. Phần bên này nghĩa là mình sẽ giảm cái chất lượng xuống để mình làm việc nó dễ hơn. Và khi mình xuất file nó không ảnh hưởng gì đến việc xuất file cả. Rồi bây giờ mình sẽ đưa xuống cái timeline để các bạn thấy nó sự khác biệt nha. Mình sẽ kéo cái video này mình. Đấy, các bạn thấy cái tiếng của mình nó đã ồm mè đấy. Ví dụ như các bạn mà nghe không rõ, bạn thấy nó quá thì các bạn có thể cho nó cái tốc độ nó vừa phải thôi. Ví dụ mình có thể lên tận 80% thôi, cho nó nhéo vừa phải thôi, mình ok. Đấy, bạn thấy nó sẽ thu ngắn lại, mình sẽ thử lại cho các bạn thấy nhá. Xử lý phần bên này nghĩa là mình sẽ giảm cái chất lượng xuống để mình làm việc nó dễ hơn. Và khi mình Xuất file nó không ảnh hưởng gì đến việc xuất file cả. Rồi bây giờ mình sẽ đưa xuống cái timeline cho các bạn thấy nó sự khác biệt nhá. Mình sẽ kéo cái video này mình nắm và mình thả ra cái thanh timeline này. Đấy. Ở bên này mình sẽ có một video như thế này nhá. Ở trên này là video mình đã xử lý xong rồi nhá. Mình cứ Đây các bạn, như các bạn đã thấy đấy, thì nó có hai cái thuộc tính là như vậy. Và cái thuộc tính chính mà sử dụng cho âm thanh đấy thì mình sẽ làm cho nó méo giọng đi, mình sẽ làm cho nó cái giọng nó nhanh đi, hoặc là mình làm cho cái giọng nó kéo dài ra để nó tạo những cái hiệu ứng âm thanh phù hợp cho từng những cái nhu cầu của mình sử dụng. Thì ở đây các bạn chú ý cho mình một điều rằng ở âm thanh thì nó cũng có cái chức năng tua giật lùi âm thanh, nhưng mà mình ít sử dụng cái đấy, nó không có tác dụng gì cả. Và thường thường mình chỉ áp dụng trong cái trường hợp khi mình kết hợp cùng với video để mình làm cho cái đoạn âm thanh ấy nó hợp với cái video khi mình tua giật lùi để mình như mình kể lại một cái chuyện gì đấy. Thì ở trong này nếu mà các bạn muốn áp dụng nó cùng với video thì các bạn có thể chọn cả hai đối tượng thế này. Và các bạn sẽ chọn speak duration. Và các bạn sẽ chọn chẳng hạn như 120% nhé. 120% chẳng hạn. Còn ok đi, thì mình thấy đoạn này nó ngắn lại nhá, nó ngắn cả video cả hình nhá. Thì bắt buộc cái hình nó sẽ di chuyển nhanh. Ví dụ như các bạn mà có nhu cầu làm như vậy thì bạn làm ăn gì mình này. tới cả mấy gần chục video hay là rất nhiều video thì các Đấy. bạn sẽ xử lý thế này nó sẽ khá rối và nó chồng chéo lên nhau đấy, và nó sẽ tạo cho các bạn sự rối. Vì vậy đôi khi mình sẽ xử lý Đấy nhá, 120 nhá, bây giờ mình cho lên 150% bạn nhìn này. Lại ngắn hơn này các bạn nhìn nhá. xử lý chung cho các video này ở dưới cái timeline này bằng cái bảng bên này thì nó sẽ dễ dàng hơn. Rồi vào vấn đề mình sẽ click nút này, mình sẽ đưa link này trước cho các bạn xem nhé. Thì ở đây lập tức mình sẽ có một cái video ở trên thanh này, trên công cụ này. Ở trên công cụ này nó sẽ có cả cái dạng bảng effect này, bằng những cái bảng làm việc audio clip mix này. Thì mình có thể chọn các chức năng khi mình tương thích khi mình chọn. Đấy là khi các bạn sẽ cần những cái thuộc tính nó tua nhanh đi trong một cái đoạn nào đấy, chẳng hạn như các bạn mô tả một cái gì mà các bạn muốn tua nhanh đi trong một quá trình, giống như mình đã từng nói trong cái về video khi các bạn quay về cái video du lịch đấy, các bạn quay cái đoạn đường các bạn di chuyển và nó có khá nhiều cảnh đẹp, nhưng mà cái quãng đường các bạn di chuyển đến cái địa điểm du lịch để bạn quay chính cho nội dung video của mình thì nó quá dài, các bạn có thể đi đến cả 10 phút và 30 phút. Thì các bạn không thể để một cái đoạn video nó dài như vậy để cho người xem người ta sẽ nhàm chán được. Mà các bạn sẽ sử dụng cái thuộc tính đó là các bạn sẽ tua nhanh cái video đấy đi bằng cái cách như thế này, bằng speed duration các bạn tăng lên 200-300% để cái quãng đường di chuyển của bạn nó di chuyển rất nhanh và các bạn vẫn thấy được cái cảnh đẹp của cái đoạn đường đấy, và người xem người ta sẽ không bị nhàm chán. Nghĩa là mình giảm từ 10 phút nó xuống còn 1-2 phút thôi, hoặc có thể giảm xuống còn có 30 giây thôi, và sau đấy các bạn sẽ phải bắt buộc các bạn phải loại bỏ cái âm thanh ấy đi và các bạn sẽ thay thế bằng một đoạn nhạc nền vào, thì khi video các bạn sẽ rất tuyệt vời. Còn chẳng hạn như cái đoạn mô tả trong một đoạn video mà các bạn sẽ muốn làm nhanh như nấu ăn đấy thì các bạn không thể nghĩa là không thể để cả một cái bữa mình nấu ăn có khi đến 30 phút xong thì người xem người ta không thể xem kỹ như vậy được. Vì nếu mà là chương trình ẩm thực thì các bạn có thể để như vậy được, nhưng nó là một cái chương trình về du lịch thì các bạn chỉ tua nhanh cái nấu ăn đấy đi, và các bạn muốn để các quá trình vừa nói vừa làm một tiếng Anh nó nheo nhéo tiếng nói các bạn đấy, nó tạo hài hước, thì các bạn có thể kết hợp cả âm thanh và cả video cho nó nhỏ đi, nó rút ngắn đi như vậy. Còn những cái đoạn tua trận thì nó áp dụng cái trường hợp như thế nào, chẳng hạn như trường hợp các bạn có phần mô tả chi tiết như các bạn đã review một chương trình nào đấy thì các bạn sẽ review và các bạn để cái đoạn video đấy nó thật chậm ở chế độ quay slow motion.
Còn cái âm thanh của mình là mình sẽ vẫn cứ để cái tiếng của mình nói bình thường để mình lồng vào thôi. Hoặc là cái video của các bạn quay lại những cái cảnh như ngã này, chẳng hạn như các bạn thấy trong cái video hài hước mà cô gái hoặc là đi xe bị té hoặc bị nước hắt đó, xong mình sẽ quay lại những cái cảnh mà người ta há mồm, người ta ngạc nhiên lúc người ta giục mình đấy, thì nó sẽ tạo hiệu ứng điệu cười cho người ta. Thì bằng cách là mình sẽ kéo dài ra, nó è ra đấy, thì cái hiệu ứng này các bạn sẽ tùy thuộc phù hợp nhé. Ở âm thanh mình sẽ kết hợp như vậy, bạn tách riêng ra và bạn chọn vừa kết hợp âm thanh vừa kết hợp video, hoặc các bạn có thể kết hợp cả âm thanh cả video của mình lại cho nó phù hợp. Thì về âm thanh là như vậy, các bạn sẽ hiểu được cái cách để cho mình làm âm thanh cho nó phù hợp và mình kết hợp nó đúng được cái nhu cầu của mình. Rồi ở đây mình xong cái bài này nhá. Và để mô tả về cái hiệu ứng tua chậm, tua giật lùi cho video thì mình sẽ lấy một cái video có cả hình ảnh với nội dung đang di chuyển để các bạn có thể thấy rõ. Mình tiếp tục mình lấy cái video mà quay cái du lịch từ ngày trước của mình đây. Thì ở đây mình sẽ cho nó ngắn lại một chút. Nó mở rộng ra để các bạn thấy dễ được. Đây mình sẽ ở đây video của mình nó đang bị ngược nha các bạn nhé, nó đang bị sai. Cái đấy thì mình sẽ vào cái thuộc tính rotation này, mình sẽ quay cho nó lại cái đúng cái chiều của nó này. Nếu các bạn biết góc, các bạn chỉ cần nhập góc vào thôi. Đó, mình quay tương đối nhá. Mình muốn quay này cho các bạn hiểu và mình sẽ play cho các bạn thấy đây. Ok, sau đấy mình sẽ cắt cái đoạn này của mình ra hai đoạn khác nhau cho các bạn thấy sự khác biệt nhé. Rồi. Tiếp tục, đoạn đầu tiên mình sẽ để bình thường, đoạn thứ hai mình sẽ làm cái hiệu ứng tua giật. Mình click này, mình chọn Spec Duration này. Mình sẽ kích vào thuộc tính Revert này. Sau đấy mình ok này. Đấy. Thì các bạn sẽ thấy rằng ở dưới cái biểu tượng của mình là nó có cái gạch đỏ đỏ này. Cái âm thanh này nghĩa nó đảo ngược cả âm thanh nhá. Thì các bạn nhìn mình sẽ play cho các bạn thấy này. Ô tô đang chạy tiến nhá các bạn nhìn này. Tôi để cho nó lát nhá. Đấy, mình sẽ chạy lùi lại các bạn thấy này. Đi xe chạy lùi này, người di chuyển lùi các bạn thấy chưa? Đấy, ô tô chạy lùi đấy. Thì đấy là cái hiệu ứng đảo ngược trong tua giật lùi. Cho bây giờ mình sẽ tua nhanh nhá, mình sẽ làm hiệu ứng này cho nó nhanh một chút ở cái đoạn này. Mình chọn Spec Duration. Mình chọn 50% thôi. Mình ok. Đấy các bạn thấy là đây là mình sẽ làm cho nó kéo dài ra, nó di chuyển chậm, bạn nhìn này. Đấy. Mình bắt đầu mình di chuyển rất chậm đấy, mình quay lại, ví dụ như mình muốn kể lại hoặc mình muốn quay lại cho người xem lùi lại, chẳng như bạn mà quay những video hài hước, khi có những cái đoạn mà bạn muốn giật lùi lại để bạn mô tả tạo hiệu ứng hài hước đó, thì các bạn làm cái hiệu ứng này nhá. Còn nếu mình muốn làm nhanh thì mình vẫn chọn vào Spec Duration, mình tăng lên nó lên 200% chẳng hạn. Sau mình ok. Đấy các bạn thấy nó sẽ rút ngắn lại này. Rồi mình sẽ cho bạn thấy nhá, đang chuyển động bình thường nhá. Nó sẽ quyết đấy. Đây. Cái hiệu ứng này sẽ phải phù hợp với trường hợp nào, chẳng hạn như khi các bạn đang làm một câu chuyện, các bạn về du lịch, các bạn kể lại, các bạn sẽ muốn nói lại là như bài trước, như tập trước mình đã hướng dẫn các bạn, hoặc là như tập trước các bạn đã từng xem cái khung cảnh này hay cái gì đấy. Sau bạn sẽ đưa một cái đoạn vào, bạn réo lùi lại nhanh, sau đó bạn nhấn vào cái nội dung chính thì người dùng người xem sẽ thấy nó rất hay và nó sẽ rất cảm giác nó rất chuyên nghiệp cho cái video của mình. Vì vậy khi các bạn sẽ áp dụng nó tùy thuộc vào trường hợp. Nếu mà trường hợp của các bạn, video này của các bạn nó có tiếng nói mà các bạn muốn giữ được cái tiếng nói đấy, thì các bạn sẽ tách cái âm thanh riêng ra nhé, và các bạn sẽ chọn vào cái hiệu ứng tua giật lùi như vậy, thì để nó sẽ hiệu quả hơn cho cái video của mình, cũng như cái cách mình làm sao nó phù hợp. Đây chẳng hạn như các bạn xem lại một chút nhé, đang bình thường nhé, mình di chuyển giật lùi nhanh đấy. Thì cái đoạn này nó mô tả theo cái hiệu ứng là mình sẽ làm những cái đây bình thường này, các bạn nhìn này. Đấy, đi rồi này. Chẳng hạn như bây giờ cái video này mình muốn nó giật lùi nhưng mà âm thanh nó không bị sao, thì mình sẽ phải unlink cái này ra nhá. Mình làm cho các bạn hiểu rõ luôn, mình unlink cái này ra, mình sẽ lấy được video riêng và âm thanh riêng nhá. Và sau đấy là mình sẽ khóa lại cái âm thanh của mình đây bằng cái biểu tượng hình khóa đây. Sau đấy mình chọn vào mình cái video, không mà chọn vào mình cái video thôi cũng được. Sau đó bạn chọn Spec Duration. Ở đây các bạn giữ nguyên 100% và các bạn chọn đảo ngược revert nó lại. Các bạn ok. Đấy bạn thấy nó trừ 100% đây. Thì các bạn sẽ quay lại đầu tiên này. Sau đó bạn play này. Đấy các bạn thấy là mình chạy lùi này. Đấy chạy lùi, xe chạy lùi, bạn thấy chưa?
Đấy, chạy lùi, xe máy chạy lùi. Đấy, đây tiếp tục chạy lùi và tốc độ tăng cao. Đấy thì nghĩa là nó hiệu ứng của các bạn khi các bạn sử dụng nó phù hợp với cái nào thì các bạn sử dụng như vậy. Mình có thể tác động cả âm thanh, cả hình ảnh, và mình có thể tác động mình âm thanh hay là mình tác động mình hình ảnh. Nó tùy thuộc vào nội dung. Khi các bạn làm cái này, các bạn chú ý một điều này: nếu các bạn hay xem các chương trình trên phim truyền hình hay với các chương trình về có các nội dung thì các bạn nên phải xem kỹ nhiều vào, hoặc là mình tham khảo những cái video mà người ta làm đấy, mình sẽ thấy được rằng hiệu ứng người ta kết hợp nó rất hiệu quả và nó phụ thuộc. Và các bạn làm về nội dung về phim ảnh thì các bạn phải nên chú trọng về cái nội dung của mình trước, và mình phải lên kịch bản trước. Ví dụ như các bạn làm một cái video về review du lịch thì trong quá trình du lịch các bạn sẽ phải kết hợp nhiều yếu tố. Thứ nhất là các bạn sẽ phải có những hiệu ứng di chuyển, tua nhanh tua chậm khi quá trình mình di chuyển, và hiệu ứng những cảnh đẹp các bạn sẽ phải làm chậm để cho người xem quan sát kỹ được cái cảnh đẹp và những cái điểm nhấn của cái video của mình. Và những cái nội dung hài hước kết hợp như đùa chơi, hoặc là làm những hiệu ứng du lịch, chẳng hạn những cảnh khám phá những cái vùng biển thì mình sẽ tắm, mình sẽ nhảy, đúng không? Hay là những cái cảnh trên đồi núi mình mà dùng dù lượn hay cái gì ấy, thì các bạn sẽ có những cảnh mà mình sẽ phải review làm sao cho người xem người ta quan sát được những cái điểm đẹp nhất của những cái góc quay đẹp nhất bằng cách các bạn sẽ tua chậm, hoặc có những cái đoạn mà các bạn di chuyển lên đến những cái điểm đấy và các bạn sẽ tua nhanh nó đi đấy. Hoặc có những cái đoạn các bạn sẽ kể lại rằng mình sẽ thế nào để cho người dùng hiểu được rằng ở những cái tập trước mình đã nói qua cái này rồi, tập này mình chỉ nói qua, và mình muốn các bạn hiểu được rằng cái tập này mình tập trung vào cái vấn đề này chính đấy, mình không muốn nói lại vấn đề kia thì mình chỉ review qua lại một chút thì người xem hiểu qua được. Hoặc là người xem mình tua nhanh lại một chút đấy, người xem có thể hiểu qua, hoặc người xem có thể quay lại để tìm những cái tập tiếp theo để xem. Thì đấy là một cách mình làm một cái nội dung nó trọn vẹn ở trong một video, mà đôi khi người xem không cần phải xem lại tất cả các video, người xem đã nắm được cơ bản được cái nội dung. Vì vậy các bạn cần phải có kịch bản và sự chỉnh sửa video phù hợp. Ở đây mình sẽ mô tả từng bài trong cái series cơ bản, thì các bạn sẽ phải nắm vững được các kiến thức để bạn luyện tập cho quen các công cụ, các chức năng sử dụng, và sau đấy các bạn kết hợp lại một video của mình thì chắc chắn video nó sẽ rất tuyệt vời. Sau này trong các series nâng cao các bạn sẽ có những cái hiệu ứng mình sẽ sử dụng các plugin hay là những cái mình đưa vào để mình tạo nền màu đẹp cho video, cũng như mình tạo cái hiệu ứng âm thanh nó phù hợp. Mình kết hợp những cái bản nhạc nền rồi những hiệu ứng chuyển cảnh, những hiệu ứng text, thì thực sự cái video nó sẽ khá là chuyên nghiệp và nó khá đẹp mắt. Rồi các bạn nhớ luyện tập kỹ và đăng ký kênh, like, share nếu các bạn thấy các video hay, bổ ích, và cũng như để nhận các hướng dẫn như chia sẻ mới của mình. Cảm ơn tất cả.